Xin chào những người anh em của Mọt Game. Hôm nay em gái Mọt xin mời mọi người tham gia vào một buổi nấu ăn ngoài trời. Nơi đó có rừng, có cây, có mây và có nước. Và có cả những món ăn ngon mà khi biết nó được nấu từ gì, chắc hẳn ai cũng sẽ rợn sống lưng và ghê cổ. Hành trình của Cooking Companions là một diễn biến kỳ lạ trong vòng 17 ngày. Từ một nhóm bạn lạc vào rừng, rồi mỗi ngày trôi qua, mọi thứ tệ dần và cuối cùng là một địa ngục khủng khiếp không lối thoát. Không chờ thêm nữa, hãy cùng em gái Mọt tìm hiểu ngay mọi thứ trong tựa game Cooking Companions nhé! Cooking Companions. Thoạt nhìn qua thì thấy có vẻ đây là một tựa game dễ thương với đồ họa anime và màu sắc tươi sáng. Câu chuyện diễn ra ở một ngôi nhà gỗ nằm sâu trong rừng thuộc dãy núi Tatras. Đây là dãy núi cao nằm giữa Ba Lan và Slovakia, thuộc Đông Âu. Một buổi sáng, có 4 người khách lạ lạc vào căn nhà. Họ bao gồm 2 nam, 2 nữ. Anh chàng Grigor cao to, Anatoly, mọt sách nhỏ bé đeo kính, cô nàng Karin tóc đỏ và Maria thông thái. Những người này là dân tị nạn lưu lạc từ Ukraine đến đây. Họ lạc đường trong rừng nhiều ngày qua. Ngày không. Nhóm bạn gặp nhân vật chính là anh chủ nhà vô danh. Họ lỡ đường và xin tá túc trong ngôi nhà của anh. Đổi lại, nhóm thiếu niên sẽ giúp dọn dẹp căn nhà cũng như tìm thêm củi, hái lượm thêm trái rừng để ăn. Họ có mang theo một ít lương thực đi đường, nhưng chắc chắn là không đủ dùng đến lúc ra khỏi khu rừng hoang vắng này. Anh chủ nhà thấy vậy liền đồng ý với đề xuất của cả nhóm. Họ vui vẻ vào nhà trong sự chào đón nồng nhiệt của người chủ tốt bụng. Cô bé Karin nhanh nhẩu nhận phần quét dọn lại ngôi nhà đã đóng bụi, trong khi chủ nhà sẽ nấu ăn. Grigor, Anatoly và Maria chia nhau nhặt củi, hái trái rừng. Trong căn bếp, mọi thứ đều bình thường như những căn nhà khác. Duy nhất chỉ có một hộc tủ bị kẹt. Thứ quái nào mọi thứ đang dùng tốt lại có một cái hộc tủ bị kẹt. Nhân vật chính hì hục cố mở và những thứ bên trong mới thực sự là không ngờ. Chiếc hộc tủ mở tung và bên trong là 5 thứ rau củ. Có thể bạn nghĩ bình thường thôi mà, rau củ chứ có phải ma đâu. Mọt cũng nghĩ như vậy cho đến khi tụi nó cất lời chào. Đám thực vật lăn lóc kia biết nói và chúng đang tự giới thiệu bản thân của mình với anh chủ nhà. Điểm qua chúng ta có bắp cải, hành tây, phúc bồn tử, bánh mì và khoai tây. Bọn chúng tự đặt tên nhóm là Trumpet. Mỗi con đều có cá tính riêng và chúng bắt anh hứa là không được tiết lộ với ai về sự tồn tại của chúng. Ok, anh chủ nhận lời và làm món rau củ hầm từ lương thực dự trữ của 4 người khách. Đã mượn bếp nấu, mượn chỗ nghỉ mà đám lóc chóc ăn vào đứa khen đứa chê nhưng vẫn ăn hết rồi đi ngủ. Thế là sau ngày đầu tiên với những con người mới gặp, vác chiếc bụng no ngủ say và chờ ngày mới bắt đầu. Ngày 1. Grigor là anh chàng đầy năng lượng tích cực nên thức sớm nhất. Anh ta gọi tất cả dậy để chuẩn bị vào rừng hái lượm thêm thức ăn. Khi bàn đến việc bắt cá thì Maria sa sầm nét mặt. Cô không thích ăn thịt và cũng rất sợ nhện. Karin thì ngược lại, cô tỏ ra khá khó chịu vì tính kén chọn của cô bạn. Cuối cùng thì cả nhóm cũng đi vào rừng, còn anh bạn chủ nhà ở lại suy nghĩ về bữa ăn tối cho cả bọn. Tối hôm đó, cả đám trở về với một ít rau trái và anh chủ nhà đãi món bắp cải cuộn. Lần này tất cả đều khen ngon. Ngày 2. Grigor thức sớm và lần này anh ta chú ý thấy đám mây ở chân trời. Anh cảnh báo vấn đề cho mọi người rằng có thể sẽ có một cơn bão. Điều này dẫn tới việc họ không thể ra ngoài hái lượm mỗi ngày được. Vì vậy, cần phải chuẩn bị cho tình huống sống sót nhiều ngày. Trong khi cả đám đang lo lắng thì Karin tỏ ra bất cần và chế giễu cả bọn quá lo xa. Cuối cùng thì cả nhóm cũng quyết định sẽ cố tìm nhiều thứ càng tốt khi cơn mưa bão kéo đến. Số lương thực dự trữ đã gần cạn sau 2 ngày ăn uống thịnh soạn. Đến chiều, Maria về trước với bộ dạng lo lắng. Cô cho rằng hôm nay cả nhóm tìm được rất ít, khả năng phải nhịn đói là rất cao trong những ngày tới. Cô nhắc rằng từ nay phải làm đồ ăn ít đi một tí để có thể kéo dài thêm thời gian. Những người còn lại cũng vừa về cắt ngang câu chuyện bi quan của cô gái.
Với những gì tìm được là một ít dâu rừng, anh chủ nhà nghiền ra làm mứt dâu không đường ăn với bánh mì. Vì đường cũng đã hết, cả bọn cố nuốt mặc dù cảm thấy hơi khó ăn. Karin vẫn tiếp tục phàn nàn sự nhạt nhẽo của món ăn. Cả đám nhìn nhau rồi lần lượt đi ngủ. Anh chủ nhà đã có một cơn ác mộng kỳ lạ về một con vật cưỡi trên lưng anh. Anh không thể nào nhìn thấy nó và cũng không thể nhìn qua gương. Không làm cách nào gỡ nó ra được nên anh nhảy xuống sông định sẽ lặn xuống để dìm nó chết. Nhưng ngược lại, người chết đuối lại là anh. Còn con quỷ quái kia thì nổi lên và bơi đi chỗ khác. Ngày 3, Grigor đánh thức anh chủ nhà vì anh gặp ác mộng nên tạo ra tiếng động kỳ lạ. Cả bọn bị đánh thức nhưng đi ngủ lại. Chỉ riêng anh chủ nhà không thể ngủ được nữa. Đến sáng thì Anatoly báo với cả bọn là mưa đã bắt đầu và nước đang dâng lên cô lập ngôi nhà. Họ sẽ không thể ra ngoài tìm thức ăn được nữa. Maria dự đoán rằng có 27% khả năng ngày mai sẽ hết mưa và cô viện dẫn một khối kiến thức khổng lồ về các công thức tính. Anatoly lộ rõ là kém hơn Maria về khoản mọt sách. Điều này khiến Karin cho rằng cậu ta chỉ là tên thông thái dỏm, chỉ giả vờ đọc sách cho oai. Anh chủ nhà vào bếp cố tìm thêm thứ gì đó để làm cho cả bọn ăn, nhưng họ chỉ còn mỗi mứt trái cây không đường nhạt nhẽo và ít bánh mì cũ. Nhóm Trumpet tán gẫu cùng anh và nhắc đến một người bạn khác là bánh mì bắp. Cậu bánh mì bắp này đã dạy chúng nhiều điều thú vị. Chủ nhà mang đồ ăn ra cho cả bọn. Mọi người đều rất thất vọng vì nguy cơ đói đang đến rất gần. Bánh mì cũng bắt đầu bị mốc. Anatoly gặp riêng anh bạn chủ nhà và cảm ơn vì đã bênh vực mình trước những chỉ trích của Karin. Anh ta nói rằng Karin vốn có tính hay tìm điểm yếu và moi móc người khác như vậy. Ngày 4, mọi người thức dậy với một tâm trạng nặng nề. Mưa vẫn tiếp diễn, không có dấu hiệu dừng lại. Anatoly đề xuất nhịn ăn một ngày để kéo dài thời gian. Tinh thần của cả bọn xuống dốc một cách nghiêm trọng. Không có gì để làm, tất cả đành ôm bụng đói đi ngủ. Lần này, anh mơ thấy một đứa trẻ không chịu nằm im trên cái khay. Anh phải làm mẫu cho nó xem, nhưng không ngờ nó lại tiện tay đẩy luôn cái khay vào lò nướng khiến anh bị thiêu sống. Ngày 5, mọi người đều thức dậy một cách mệt mỏi. Cái bụng đói khiến tất cả đều ngủ chập chờn và lờ đờ. Họ bắt đầu bàn luận về việc bao giờ thì hết mưa và nước rút. Khi được hỏi về ngôi làng gần nhất cách đây bao xa thì Anatoly thú nhận rằng mình đã đánh rơi bản đồ trong hôm cuối cùng đi hái lượm bên ngoài. Bầu không khí lại càng căng thẳng hơn. Cả bọn ăn phần bánh mì ít ỏi còn lại mà họ dự trữ. Từ đây, coi như không còn gì để ăn trong căn nhà gỗ bị cô lập này nữa. Cả bọn đành thở dài rồi chia nhau đi ngủ. Ngày 6, mưa vẫn nặng hạt và nước vẫn đang dâng cao. Grigor cố trấn tĩnh mọi người, nhưng dường như ai cũng đã đến giới hạn. Maria gặp riêng và lưu ý rằng từ đầu đến giờ anh chủ nhà chỉ toàn nấu mấy món chay. Điều đó rất thuận lợi với một người không ăn thịt như mình và cô cảm ơn anh. Quay tay gặp anh chủ nhà trong bếp và nó bắt đầu nói rằng những ngày tới sẽ không hề dễ dàng. Gã khoai tây chuyên mở mồm ra là nói chuyện đen tối này lại tiếp tục nói gì đó về cách tính lượng calo hàng ngày khi bị đói. Hắn lấy Maria làm ví dụ, vì cô nhỏ người nhất nhóm nên không vận động gì nhiều thì sẽ tiêu tốn ít năng lượng và lâu chết đói hơn. Nhưng tâm lý con người càng đói thì càng vận động nhiều để tìm thức ăn. Vì vậy, nếu Maria mà làm những việc nặng như bơi ra ngoài tìm cứu hộ thì năng lượng sẽ hao rất nhiều. Trở lại với nhóm, Grigor đã đề xuất cử một người bơi ra ngoài tìm thức ăn hoặc cứu hộ. Maria liền xung phong, nhưng Anatoly lại giành đi. Họ quyết định bốc thăm. Anh chủ nhà nhìn thấy Grigor vót sợi thăm nên nhanh chóng bắt phần an toàn. Maria bốc trúng sợi ngắn nhất nên từ giã mọi người và rời khỏi căn nhà. Cả bọn chờ mãi đến tối mà không thấy bạn mình trở về nên quyết định đi ngủ, chờ đến hôm sau xem thế nào. Anh chủ nhà lại tiếp tục gặp ác mộng. Lần này là đuổi theo hai đứa trẻ, một quen một lạ, rồi nhét chúng vào lò nướng, nhưng bị chúng nhét ngược lại vào lò. Cơn giận nổi lên khiến hắn xé toạc lò nướng, phá thủng vách nhà gỗ, rồi nhổ cả cây để đuổi theo bọn trẻ trong rừng. Con mồi ném lại một mảnh trang phục có hình mặt trời khiến hắn bị thiêu đốt và đất nứt ra làm hắn rơi xuống địa ngục. Ngày 7, mọi người vẫn tiếp tục chờ Maria trở về, nhưng không thấy tin tức gì. Cả đám lại phải nhịn đói và họ luyến tiếc những bữa ăn no như những ngày trước. Không còn gì để làm, cả nhóm lại đi ngủ với hy vọng quên cơn đói. Anh chủ nhà lại tiếp tục mơ thấy ác mộng và mình đang chặt một cái xác người ra nhiều mảnh. Ngày 8, anh chủ nhà nhận ra mình tỉnh dậy ở trong bếp. Có lẽ là mộng du chăng? Karin bước vào và bảo rằng cần phải nấu ăn. Anh chủ nhà bất ngờ lấy ra miếng thịt và bắt đầu làm.
Anatoly và Grigor nghe mùi thơm cũng bước vào và ăn. Nhưng Anatoly dường như nhận ra điều gì đó nên chạy vào nhà vệ sinh vừa nôn ọe vừa khóc. Grigor thì ăn một cách miễn cưỡng, không vồ vập, như phong thái bình thường. Chỉ có Karin ăn no xong tỏ ra phấn chấn lên hẳn. Mọi người dường như ai cũng đoán ra thịt đó từ đâu, nhưng giả vờ không muốn nhắc tới. Đến chiều, Karin lại đòi bữa ăn tối, nhưng anh chủ nhà nói rằng cần phải tiết kiệm để dùng được lâu hơn. Cả bọn đồng ý và đi ngủ. Anh chàng chủ nhà lại mơ thấy ác mộng. Anh đang ăn tối cùng một thợ rèn và vui miệng bảo mắt đang kém, nhờ ông thợ rèn đúc giúp một con mắt mới. Không ngờ gã thợ rèn trói người khách lại rồi nung đỏ con mắt bằng kim loại, sau đó nhét vào đầu vị khách xấu số. Ngày 9. Mưa đã dừng, nhưng nước lũ vẫn còn rất cao, bao vây xung quanh nhà. Anatoly thú thật rằng mấy hôm nay cứ khoảng 2 giờ sáng thì anh nghe tiếng Maria về. Cô ta tạo ra những tiếng rên hoặc thì thào điều gì đó từ bên ngoài. Anatoly bỗng thay đổi thái độ đòi ăn thêm thịt. Cả Karin và Grigor cũng đồng ý. Anh chủ nhà đành phải lấy thịt từ chỗ dự trữ ra, nấu một bữa ăn thịnh soạn. Tuy nhiên, sau khi ăn xong, anh cũng nói rằng chỗ thịt còn lại đã bị thối, không còn dùng được nữa. Anh chủ nhà liền đề nghị ngày mai đến lượt Anatoly ra ngoài tìm thức ăn. Cả bọn dọn dẹp rồi đi ngủ, thì hành tây xuất hiện nói chuyện riêng với anh chủ nhà. Nó bảo rằng anh phải bảo vệ và ngăn cản Anatoly bằng mọi cách, không thể để cậu ta đi ra ngoài. Nó không muốn có thêm một người nữa quay về ám căn nhà này mỗi đêm. Anh chủ nhà lại nằm mơ về một cơn ác mộng khác. Con cáo đến nhà thu tiền thuế. Anh chủ nhà không thích, bèn bỏ 2 con chó vào bao, rồi phủ mấy con gà lên trên. Con cáo vác bao đi một đoạn thì mở bao ra xem, liền bị mấy con chó xé xác. Nhưng anh chủ nhà đã dùng hết những thứ ăn được lừa con cáo nên bị đói. Sau nhiều ngày nhịn ăn, anh bị phát điên, lao ra ngoài cắn cả vào thân cây vì quá đói. Cuối cùng anh chết đói trong rừng. Ngày 10. Có ai đó đã ói mửa đầy phòng khách. Anh chủ nhà phải lau dọn để tránh cãi nhau. Anatoly thì nói rằng đêm qua anh lại nghe Maria về thì thào. Cô ta mời gọi anh đi ra ngoài. Karin thì hối thúc Anatoly đi nhanh, còn Grigor thì tỏ ra bình rịnh. Anh chủ nhà chú ý Karin đang dắt con dao lấy cắp của mình thấp thoáng bên trong áo. Anatoly bước ra ngoài cửa, quay lại định nói gì đó nhưng cuối cùng lại không nói và từ biệt ra đi. Cả bọn không còn gì làm, liền quay về chỗ ngủ. Bánh mì đến gọi anh chủ nhà và nói rằng anh phải bảo vệ Grigor bằng mọi giá. Anh chủ nhà không hiểu gì lắm nên quay sang ngủ tiếp. Rồi anh ta mơ thấy mình đứng trước một người nằm trên bàn. Anh nhẹ nhàng gỡ cặp kính đã vỡ một phần của người đó ra và bắt đầu cưa cái xác thành nhiều phần, bọc vào giấy báo cũ. Ngày 11. Anh chủ nhà tiếp tục thấy mình tỉnh dậy trong bếp. Lần này, để làm mọi người bất ngờ, anh liền lấy thịt ra nấu buổi sáng. Mùi nấu nướng đã nhanh chóng kéo Karin dậy. Cô ta ăn gấp gáp, hết miếng này tới miếng khác. Trong khi đó Grigor bước vào thều thào như sợ có ai khác nghe thấy. Nhanh vậy, đã xong rồi sao? Grigor ăn chậm rãi khác thường, rồi hờ hững bỏ ra phòng khách ngồi. Karin sau khi ăn no đã thấy phấn chấn hơn nhiều. Cô ta không giấu giếm nữa mà đặt vấn đề thẳng với anh chủ nhà, hãy xử Grigor ngay tại chỗ, đừng bày trò đi ra ngoài làm gì nữa. Cô ta khoe một lọ thuốc mê và rủ anh cùng dụ Grigor uống, sau đó xẻ thịt. Anh chủ nhà thì không mặn mà lắm nên bỏ đi ngủ, mặc cho Karin muốn làm gì thì làm. Ngày 12. Anh chủ nhà thức dậy với Karin nằm bên cạnh. Cô ta đã chuẩn bị xong mọi thứ và nấu xong bữa sáng. Anh chủ nhà bước ra ngoài phòng khách thì thấy Grigor đã bị chặt mất 2 chân và 1 tay, đang nằm trên ghế bành. Grigor cảm thấy thất vọng vì bản thân đã cố giúp cả nhóm vui vẻ hòa đồng, nhưng đã thất bại. Karin nói rằng để lại cho anh một tay và giữ anh sống để thịt còn tươi ăn dần. Sau khi Karin đi khỏi, Grigor xin anh chủ nhà đắp một cái chăn cho anh vì anh ta cảm thấy lạnh dần. Sau khi được toại nguyện thì anh ta cũng chết. Karin tỏ ra tức giận vì Grigor chết quá nhanh, khó mà bảo quản và ăn kịp. Trở vào bếp, anh chủ nhà bắt gặp bắp cải. Nó khuyên anh nên tìm chìa khóa xuống tầng hầm, đồng thời hết sức cẩn thận với con dao của Karin. Sau đó nó rủ anh chơi trốn tìm. Anh chủ nhà trở ra ngoài tìm Karin đòi lại con dao. Cô ta không có ý định trả và nhờ anh bạn xuống hầm lấy dụng cụ cưa để cưa xương, chìa khóa thì ở trong bếp. Anh chủ nhà tìm thấy chìa khóa lẫn bắp cải trốn trong bếp, rồi lần lượt tìm được đủ nhóm Trumpet đang ẩn nấp khắp nhà. Anh cùng Karin đến cửa hầm.
Sau khi nghe kể về những gì giấu giếm trong hầm, Karin có vẻ phấn khích đi xuống hầm tìm hiểu. Anh chủ nhà nhân cơ hội đó đóng cửa hầm rồi khóa lại, nhốt cô ta bên trong. Mặc cho Karin năn nỉ lẫn thuyết phục, anh trèo lên giường rồi đi ngủ. Ngày 13 đến 16, anh chủ nhà ở một mình, đang xen giữa ác mộng và những ngày trống rỗng. Anh cũng nửa mơ nửa thật thấy những người bạn vừa qua trở về tìm mình với bộ dạng ma quái. Từ đây bắt đầu cho phần kết của game. Theo nhà sản xuất thì sẽ có 7 cái kết khác nhau. Cái kết đầu tiên sẽ là thông thường ở lần chơi đầu tiên. Sau đó, Nightmare Mode cùng chức năng New Game Plus sẽ mở ra nhiều kết thúc khác tùy theo quyết định của người chơi. New Game Plus sẽ bắt đầu lại từ ngày thứ 7 sau khi Maria rời đi. Ngày 17, cái kết thông thường. Anh chủ nhà vào bếp và gặp khoai tây. Nó cho rằng anh đã tính sai khi nghĩ khóa Karin dưới hầm sẽ khiến cho cô ta chết. Thực ra dưới hầm chứa những gì còn lại của các nạn nhân trước nên cô ta sẽ càng ăn mạnh. Trong khi anh ở trên này chỉ còn một ít của Rigor thôi. Cách tốt nhất là xuống đó giải quyết một phen dứt điểm với Karin. Khoai tây không quan tâm ai sẽ thắng, vì nếu anh thua, có thể Karin sẽ thế chỗ, nhưng cũng có thể cô ta tốt bụng giải thoát cho cả đám Trumpet. Anh chàng nghe theo liền mở cửa hầm và bước dần xuống các bậc thang. Lần lượt, hồn ma của Maria, Anatoly và Grigor bước lên trên trò chuyện rồi đi ra ngoài. Khi đến bậc cuối cùng thì anh gặp lại nhóm Trumpet. Chúng đi cùng anh trong bóng tối tìm tung tích của Karin. Karin xuất hiện với con dao định lao vào hạ sát anh chủ nhà, nhưng anh kịp thời phản ứng, vật lộn với cô ta, rồi giật được dao, đâm lại một nhát. Karin ôm vết thương bỏ chạy vào sâu trong hầm. Anh chủ nhà đuổi theo nhưng mất dấu. Đúng lúc này, hồn ma của Maria, Anatoly và Grigor xuất hiện, bảo anh hãy bật đèn lên để đối mặt với sự thật. Anh chủ nhà ngậm ngùi, nói là xin lỗi, rồi bật đèn. Ngày vô định, cái kết Nightmare Mode. Anh bị cái hồn ma quấy nhiễu và giày vò không biết bao nhiêu ngày, khiến anh không còn phân biệt được đâu là ác mộng, đâu là thực tại. Anh cũng tìm được các mảnh giấy cũ cho thấy việc ăn thịt người đã diễn ra tại căn nhà gỗ này từ nhiều thế kỷ trước. Cuối cùng, anh quyết định đối mặt với sự thật và cùng nhóm Trumpet tiến xuống hầm. Sau khi tìm qua những căn phòng đầy ma quái, anh đã gặp được Karin với con dao trong tay. Cả hai lao vào vật nhau. Anh giành được dao và đâm Karin một nhát. Mặt cô ta lập tức biến thành một con quỷ, khiến anh chủ nhà đâm liên tiếp vì sợ hãi. Karin vùng chạy và anh chàng đuổi theo phía sau. Đến cuối căn hầm, Karin quay lại yêu cầu anh mở đèn để đối mặt với tội lỗi của mình. Anh gọi tên những người bạn nói là xin lỗi, rồi bật đèn. Hậu truyền là một buổi trò chuyện với nhóm Trumpet. Trong khi cả nhóm đang nói nhảm, thì Phúc Bồn Tử hé lộ nhiều chi tiết cho thấy anh là một kẻ ăn thịt người hàng loạt đã gây án từ rất lâu rồi. Các thành viên của Trumpet đều từng là những nạn nhân của anh. Mỗi người bị giết một kiểu, nhưng họ đều kẹt lại ngôi nhà này vì anh giữ không cho họ siêu thoát. Điều đó lý giải nhiều câu nói kỳ lạ của nhóm với anh từ đầu đến giờ. Họ biết anh là ai, trong khi bản thân anh là chẳng nhớ gì cả. Mọi thứ trở về ngày không. Anh chủ nhà đang ở dưới hầm thì nghe tiếng động ở trên nhà. Tưởng rằng có trộm, anh vơ lấy con dao lên và mừng thầm hôm nay sẽ được ăn ngon một bữa. Tuy nhiên trước mặt anh là một nhóm 4 người: Karin, Anatoly, Maria, Grigor đang khá run sợ. Anh hỏi một câu quen thuộc của mình: các người đến đây do tự nguyện hay được ra lệnh? Anatoly hốt hoảng trả lời là do được ra lệnh, trong khi Karin chữa lại rằng họ tự nguyện. Anh chủ nhà hắn giọng nói rằng họ có thể ở lại bao lâu tùy thích. Ngày 12, New Game Plus, hạnh phúc cùng Karin. Anh chủ nhà ủng hộ các quyết định của Karin và cùng cô bỏ thuốc mê hạ sát Grigor để ăn thịt. Cả hai cùng đi xuống hầm để lấy công cụ. Karin đi trước, còn anh chủ nhà bị nhóm Trumpet ngăn lại. Chúng cảnh báo Karin sẽ tìm cách giết anh. Anh tiếp tục đi xuống và gặp lại hồn ma của Maria, Anatoly, Grigor đi lên. Mỗi người trò chuyện vài câu với anh. Khi xuống đến bên dưới thì Karin xuất hiện với con dao vào tấn công. Sau một hồi vật lộn thì con dao rơi xuống đất và anh chủ nhà ôm lấy Karin. Cả hai người tìm được người cùng loại với mình giữa khu rừng cô quạnh này. Họ ở cùng nhau và hợp sức tung hoành khắp các vùng xung quanh, giết và ăn thịt không biết bao nhiêu gia đình. Cho đến một ngày Karin lâm bệnh nặng rồi qua đời. Câu cuối cùng cô nói là em yêu anh. Anh chủ nhà đã gặp một người bạn nấu ăn thực sự của đời mình. Karin cũng kể lại kỷ niệm bí mật của mình
Đó là khi cô lên 6 tuổi, cả nhà bị kẹt giữa mùa đông tuyết dày trong rừng. Không còn chất đốt, nên bố cô đành phải tháo cái ghế kỷ niệm đặc biệt của mình ra mà đốt. Không còn cái ăn, nên ông ta cũng phải bắt chuột trong nhà chia ra cho vợ và con gái mỗi người một nửa. Cuối cùng, ông chết trước trong trạng thái đông cứng và Karin mồ côi từ đó. Ngày 17, New Game Plus, Trumpet mới. Nghe theo lời của khoai tây, anh chủ nhà mở cửa bước xuống hầm và giải quyết vấn đề dứt điểm với Karin. Anh gặp lại những bóng ma của Maria, Anatoly và Grigor đi lên cầu thang. Bước vào trong hầm, anh gặp Karin cầm con dao. Cả hai lao vào nhau, anh chủ nhà giật được con dao và đâm chết Karin. Nhóm Trumpet lại tụ tập, nhưng lần này không có khoai tây, mà lại xuất hiện một thành viên mới, đó là củ cải Turnip. Nó chưa nói được, mới chỉ biết động đậy, nên cả bọn bảo hãy chờ ít ngày nữa đã. Có vẻ Turnip chính là Karin được anh chủ nhà giữ lại như các thành viên Trumpet khác. Ngày 17, New Game Plus, khám phá thế giới. Nhân vật chính tỏ ra lạnh lùng với các thành viên trong nhóm nạn nhân từ đầu. Điều này khiến khoai tây cảm thấy ấn tượng. Nhóm Trumpet giúp anh chủ nhà đi xuống hầm chiến đấu với Karin. Anh giật dao đâm chết được cô ta và kết thúc mọi rắc rối với đám bạn 4 người này. Khoai tây gặp anh, khuyên rằng anh nên đi ra bên ngoài để khám phá thế giới rộng lớn cho thoải mái. Anh chủ nhà nghe theo và rời bỏ căn nhà giữa rừng. Anh đi khắp nơi, bắt cóc ăn thịt rất nhiều người và trở thành mối sợ hãi ở bất cứ đâu mình đặt chân đến. Ngày 17, New Game Plus, bí mật cuối cùng và bánh mì bắp. Sau khi tìm được nhiều mảnh giấy và vật dụng còn sót lại từ thời xưa, nhân vật chính nhận ra một trong số nạn nhân của mình có tên là Razel. Qua các cuộc nói chuyện thì bánh mì cũng nói rằng anh họ của hắn có tên là Razel. Sau khi giết chết được Karin, bánh mì bắp xuất hiện và cho nhân vật chính một câu hỏi cuối cùng trước khi nó rời đi. Khi được hỏi bản thân anh chủ nhà là ai, bánh mì bắp trả lời rằng cả hai đều thừa biết anh không bị mất trí nhớ. Anh chỉ cần nhìn vào gương và chấp nhận bản thân mình là thứ hiện ra trong đó. Ngày 0, New Game, cái kết Ron. Cooking Companions có một cái kết ẩn thuộc dạng đùa giỡn. Đó là khi cảnh báo về việc bạn phải trên 18 tuổi mới có thể chơi game xuất hiện. Nếu bạn ấn no, vẫn có thể chơi game, nhưng căn nhà thì trống rỗng và mọi lựa chọn đều dẫn bạn đến cửa tầng hầm. Nhưng khi đến đây thì bạn bước xuống hầm và game kết thúc. Lý giải các bí ẩn của Cooking Companions. Cooking Companions sử dụng các ẩn dụ và bí mật chưa giải đáp để tăng tính ly kỳ. Chính vì vậy, game để ngỏ rất nhiều thứ cho người chơi tưởng tượng. Trong đó thì cái quan trọng nhất vẫn chính là câu hỏi nhân vật chính thực sự là ai. Các giấc mơ của nhân vật chính hầu hết không phải là vô nghĩa, mà là các truyện cổ tích của Đông Âu. Nó nhắc đến các loại quái vật như con quái cưỡi trên vai của Lyco, hay chuyện Baba Yaga ăn thịt trẻ con, bị đứa bé lừa nằm trên khay rồi bị đẩy vào lò nướng. Rất nhiều chi tiết ẩn dụ gợi ý rằng nhân vật chính là một hiện thân của Baba Yaga. Một số giả thuyết khác cho rằng nhân vật chính bị một loại quái nào đó như Lyco thao túng và nhập xác. Chính vì vậy, anh có khả năng sống qua nhiều thế kỷ để gây án trực tiếp tại căn nhà này. Nhưng có thể do bị thao túng nên anh quên tất cả những ký ức liên quan đến những vụ giết người của mình. Cũng có thể do ăn thịt người trong thời gian dài khiến anh bị phản ứng phụ như nhìn thấy hồn ma báo oán, bị mất trí nhớ. Hoặc cũng có thể như bánh mì bắp nói, anh không hề mất trí nhớ mà chỉ giả vờ từ đầu để lùa con mồi vào bẫy. Và đó là chuỗi ngày diễn biến của một cuộc hành trình đưa nhóm 4 người bạn trẻ đến một nơi vắng vẻ, rồi từ đó đưa họ thẳng vào bao tử của nhau. Sau cùng, tất cả đều về với lòng đất, trừ tên chủ nhà bí ẩn. Nếu mọi người thấy hay thì hãy cho một like cho câu chuyện của ngày hôm nay. Đón xem các nội dung đặc sắc khác vào lúc 18 giờ thứ 3, 5, 7 Chủ nhật hàng tuần nha.